khi cô thậm chí không thèm nghe câu trả lời của vài thành viên khác. Bởi vì không lắng nghe nên cô đã bỏ sót những thông tin quan trọng giúp giải đáp những thắc mắc của cô. Một vài phút nữa trôi qua và người chủ trì cuộc họp yêu cầu nghỉ giải lao ít phút. Tôi ngồi im lặng trong khi người lãnh đạo nhóm cố gắng thảo luận với Pam về câu chuyện vừa rồi. Pam khoanh tay trước ngực và lắc đầu tỏ ý không muốn lắng nghe. Cuối cùng người lãnh đạo thất vọng bảo: Pam, tại sao cô lại cố tình đẩy mọi việc đến mức này? Họ chẳng bao giờ chịu nghe tôi nói và tôi đã quá mệt mỏi vì bị mọi người phớt lờ như thế rồi. Pam lớn tiếng đáp: Lời thật thì mất lòng, tôi luôn nói sự thật, còn họ lại chẳng thèm nghe, tất cả họ chỉ là một lũ ngốc. Pam quá khắt khe và luôn muốn chỉ trích người khác. Cô thường gây khó dễ cho nhóm làm việc của mình. Giờ cô còn lớn tiếng chỉ trích cộng sự của mình trước mặt cấp trên. Bản chất hay phê phán của Pam đã biến các cuộc họp thành những cuộc gặp gỡ đầy căng thẳng và là dịp để cô phê phán và buộc tội. Công ty đã bị ảnh hưởng xấu bởi cách ứng xử của cô và nhiều nhân viên giỏi đã rời bỏ công ty. Lòng tự trọng không cho phép ở lại làm việc trong tình trạng bị khủng bố tinh thần thường xuyên như thế. Một số người khác thì đang tìm cách chuyển sang bộ phận khác. Bầu không khí căng thẳng bao trùm lên các nhân viên. Ai nấy căng thẳng chờ đợi đợt công kích tiếp theo của cô. Cấp trên của Pam đã yêu cầu tôi ở lại gặp riêng Pam ngay hôm ấy. Tôi và Pam ngồi đối diện nhau một cách thoải mái. Tôi thẳng thắn hỏi: Cô thấy có được không? Ý anh muốn nói đến việc ngồi như thế này hay là về cuộc họp? Cô hơi bối rối và hỏi lại. Ý tôi là về cuộc họp. Tôi trả lời. Ngay lập tức Pam thao thao bất tuyệt về những vấn đề còn tồn đọng của công ty từ bấy lâu nay, và là những vấn đề mà cô biết sẽ không thể cải thiện được. Cô cũng bắt đầu phê phán những người không chăm chỉ, thiếu tận tụy, ít hiểu biết về tình hình công việc. Tóm lại, dưới con mắt của Pam, họ là những người thua kém cô về mọi mặt, và không ai có thể hoàn thành tốt công việc ngoài bản thân cô. Pam không tha một ai. Cô có thể nhanh chóng chỉ ra sai lầm của mọi người trong công ty, từ chủ tịch đến người gác cổng. Dưới cái nhìn khắt khe của Pam, mỗi quyết định, mỗi chiến lược, mỗi kế hoạch, mỗi bản báo cáo, mỗi quyết định tuyển dụng, mỗi đợt thu mua, tất cả đều có lỗi và chỉ mình cô nhìn thấy các lỗi ấy. Đáng nói hơn nữa là đời sống cá nhân của Pam đã bị hủy hoại bởi tính cách này của cô. Hôn nhân đổ vỡ, bạn bè xa lánh cô vì cô luôn chỉ trích họ. Ngay cả công việc mà Pam đang cống hiến hết mình cũng đang tuột khỏi tay cô. Cấp trên đã yêu cầu Pam phải thôi việc chỉ vài ngày sau đó. Trong cuộc sống, bạn đã gặp bao nhiêu người có cách hành xử giống như Pam? Chẳng có hay không khi bạn cứ săm soi để tìm kiếm lỗi lầm của người khác. Tuy nhiên, sẽ rất có ý nghĩa khi bạn tìm ra cả những mặt tốt lẫn cơ hội phát triển ở những người xung quanh và giúp họ phát huy hết tiềm năng của mình. Khi còn học đại học, tôi đã từng làm việc cho một người cũng có những hạn chế giống Pam vậy. Một mùa hè nọ, tôi làm việc trong một nhóm khảo sát. Bob là người quản lý phòng khảo sát, là một người cầu toàn và lúc nào ông cũng đòi hỏi mọi thứ phải chính xác từng ly từng tí. Ông cũng là người hay chỉ trích và ưa mỉa mai người khác. Trong suốt thời gian làm việc cho ông, tôi chưa từng nghe ông khen ngợi bất kỳ ai. Một trong những nhân viên cũ của ông là Billy vừa xuất ngũ và Bob vẫn muốn giao cho anh này công việc mà anh đã làm trước đây. Tôi từng nghe Bob nói về người nhân viên mà ông yêu thích nhất này và tôi rất tò mò muốn biết về Billy. Tôi nghĩ hẳn anh chàng này phải có phép màu gì đây. Một tuần sau, Billy xuất hiện và bắt đầu làm việc trở lại cho Bob, rồi việc gì đến cũng phải đến. Hôm đó, khi cả ba chúng tôi đang ngồi trên chiếc xe tải của Bob, thì Bob đưa cho Billy một danh sách dài những lời phàn nàn về những thiếu sót của anh. Bob khăng khăng rằng quân đội đã hủy hoại Billy mất rồi, rằng Billy không còn biết cách làm việc nữa, rằng Billy không quan tâm gì đến chất lượng, Billy không muốn làm việc nữa. Rồi Bob dừng xe và bước vào cửa hàng để mua ít đồ. Billy nhìn sang phía tôi và bảo anh không thể chịu đựng Bob thêm nữa. Anh bỏ việc. Khi Bob bước ra và chỉ thấy mình tôi ở đó, anh hỏi: Billy đâu rồi? Tôi thuật lại những lời của Billy và anh im lặng cả ngày hôm đó. Sau ngày Billy bỏ việc, Bob càng trở nên xấu tính và tôi là nhân viên duy nhất còn lại của anh. Vậy mà Bob đã không tiếc lời chỉ trích, thậm chí lăng mạ tôi. Một trong những hạn chế cá nhân đang cản trở cuộc sống của tôi vào lúc ấy
là tôi rất sợ mâu thuẫn và tôi không biết phải giải quyết nó như thế nào. Điều gì sẽ xảy ra nếu tôi nói điều gì đó trái ý ông chủ và bị sa thải? Tôi luôn tìm cách tránh né mâu thuẫn và không bao giờ dám tranh đấu để tự bảo vệ mình. Nhưng ngày hôm ấy đã đánh dấu một bước ngoặt trong đời tôi. Lúc ấy tôi đang rất mệt và đói, và Bob đã mắc sai lầm khi xúc phạm bạn gái của tôi. Chuyện là thế đấy. Hạn chế cá nhân của hai chúng tôi va vào nhau. Tôi nói ngay mà không cần biết hậu quả thế nào. Anh là kẻ bần tiện nhất mà tôi từng gặp. Không ai có thể làm việc với anh, bởi vì anh chỉ giỏi phê phán mọi người thôi. Anh mà nói thêm lời nào nữa và tôi nghỉ việc đấy. Thế là cuối cùng tôi đã nói lên suy nghĩ của mình. Tôi hết sức căng thẳng, tim tôi đập thình thịch, nhưng tôi đã làm được điều mà trước đây chưa từng nghĩ là mình có thể làm. Tôi nói một mạch mà không kịp đắn đo gì cả. Nếu có thời gian cân nhắc như mọi lần, có lẽ tôi lại chọn cách im lặng. Bob lại im lặng cả ngày hôm ấy. Ngày hôm sau, Bob đến gặp tôi và bảo: tôi xin lỗi về chuyện hôm qua. Tôi đã kể cho vợ tôi nghe mọi chuyện và cô ấy cũng hoàn toàn đồng tình với anh. Tôi sẽ không bao giờ cư xử lỗ mãng với anh như thế nữa đâu. Tôi hứa đấy. Bob đã giữ đúng lời hứa của mình và chúng tôi là bạn bè của nhau cho đến tận ngày anh mất. Thật đáng buồn là rất ít người đến dự đám tang của anh. Có lẽ vì anh đã làm cho mọi người xa lánh mình. Nói chung, những người hay chỉ trích người khác sẽ có một kết cục cô đơn. Tính chỉ trích thái quá gây tổn thương cho gia đình. Đây chính là bi kịch của những người hay chỉ trích. Hạn chế cá nhân của họ đã gây tổn thương cho gia đình họ nhiều hơn họ tưởng tượng. Không việc gì có thể khiến họ hài lòng. Chưa kịp nhìn thấy bóng dáng họ đã nghe tiếng họ phê bình, trách mắng. Nếu bọn trẻ đã rửa chén bát xong xuôi thì một người cha, mẹ hay chỉ trích sẽ hỏi: sao các con không chịu lau dọn cả kệ bếp chứ? Họ thường không nhận ra họ hay chỉ trích người khác. Trong tâm trí mình, họ cho rằng mình đang chỉ ra sự thật hiển nhiên và những nhận xét của họ là hợp lý. Trong một vài ngành nghề nhất định, sự khắt khe là một tính cách cần thiết, giúp bạn quan sát, chú tâm đến các chi tiết để phát hiện được ngay sai sót. Nhưng khi đem tính cách ấy về nhà, thì bạn sẽ thấy nó gây hại cho gia đình đến mức nào. Danny là bệnh nhân của tôi. Ông sở hữu một xưởng cơ khí và ông biết rõ lịch sử hoạt động của nó. Ông tuyên bố rằng các cộng sự đã không làm việc chăm chỉ như ông và họ không nắm bắt được vấn đề một cách đầy đủ như ông. Chưa hết, ông còn bảo rằng các kỹ sư trẻ không có đạo đức nghề nghiệp như ông và ông không thể trông chờ điều gì tốt đẹp từ cung cách làm việc của họ. Một ngày nọ, chúng tôi đang bước vào xưởng đúng lúc ông đang phàn nàn rằng bãi cỏ và khoảng sân vườn phía trước không được cắt tỉa cẩn thận. Ông bảo thư ký hãy tìm ngay một nhà cung cấp dịch vụ khác, bởi ông đã quá mệt mỏi với lối làm việc cẩu thả và ông không muốn nhìn thấy điều đó trong tòa nhà của ông. Cô thư ký nhìn lên và nói: Danny, ông không nhớ sao? Chính con trai ông đang phụ trách công việc làm cỏ vào mùa hè và cậu ấy vừa bắt đầu công việc vào tuần này. Thế thì bảo nó làm cho đàng hoàng vào, nó không thể làm qua loa giống như ở nhà được. Ông quay đi, bỏ lại tiếng quát sau lưng. Không có điều gì và không có ai làm ông hạnh phúc được. Cuối cùng chúng tôi đã cô lập ông trong một công việc không ảnh hưởng đến mọi người và trả thêm tiền lương cho hai thuộc cấp của ông. Các cổ đông gọi đó là khoản thù lao cho nhiệm vụ nguy hiểm và hoàn toàn vui vẻ trả khoản tiền ấy. Họ cảm thấy việc chi khoản tiền ấy để được yên ổn thoát khỏi ông là một việc hoàn toàn xứng đáng. Nhìn nhưng không thấy. Tính chỉ trích thái quá là một hạn chế mà tôi rất quen thuộc, bởi vì suốt cả đời tôi đã phải đối mặt với đặc tính này ở những người thân yêu nhất của mình. Nhiều năm trước đây, khi tôi sắp hoàn tất chương trình đại học, tôi đã muốn làm điều khác biệt so với mọi người xung quanh. Cụ thể là một điều gì đấy có ý nghĩa hơn, chứ không chỉ đơn thuần là kinh doanh hoặc kiếm một công việc được trả lương cao. Sau một thời gian suy nghĩ, tôi quyết định khai trương một trung tâm tư vấn phi lợi nhuận có thể phục vụ bất kỳ ai cần đến sự trợ giúp. Tôi lái xe đến gặp bố mẹ, mang theo bao cảm xúc đan xen về kế hoạch tương lai của mình. Tôi rất hào hứng và tôi không muốn bố mẹ phá hỏng những cảm xúc ấy. Từ lâu, bố mẹ đã lên sẵn kế hoạch cho tôi. Kế hoạch không hề liên quan đến những người nghèo khó và túng thiếu tại trung tâm Texas. Sau bữa ăn tối, chúng tôi cùng ngồi trong phòng khách và tôi thổ lộ rằng tôi sẽ không sang châu Phi để tiếp tục chương trình nghiên cứu như đã dự định.
vì tôi đang lên kế hoạch ở lại làm việc với các thành phần bất hảo trong xã hội đen và những trẻ em gặp khó khăn. Phản ứng dữ dội của bố mẹ khiến tôi khó khăn lắm mới giữ được bình tĩnh. Bố mẹ tôi cho rằng tôi đang tự hủy hoại đời mình. Rồi con lấy gì để sống qua ngày đây? Con sẽ chết đói mất thôi, và cả gia đình con cũng thế. Đây là một quyết định ngông cuồng, liệu ai sẽ ủng hộ con kia chứ? Bố mẹ tôi nói vậy đó. Những lời chỉ trích này chẳng mới mẻ gì đối với tôi. Từ nhỏ, mỗi khi tôi đưa ra ý tưởng nào là tôi lại phải nghe những lời đó. Thậm chí giờ đây, khi tôi đã là một người trưởng thành, có thể tự chịu trách nhiệm về những việc mình làm, câu trả lời của bố mẹ tôi vẫn y như cũ. Họ không hiểu những điều tôi nói và tại sao quyết định này lại quan trọng với tôi đến thế. Dù sao, tôi cũng vẫn mở trung tâm tư vấn và tôi rất hài lòng với công việc của mình. Nhiều năm sau, khi bố mẹ tôi đọc các bài báo, xem TV về các cuộc gặp gỡ với cơ quan chính phủ, tận mắt nhìn thấy các giải thưởng dành cho trung tâm chúng tôi nghĩ chắc họ đã hiểu ý nghĩa của những việc tôi làm. Nhưng bố mẹ tôi vẫn không nhìn nhận như thế. Tính cách họ vẫn không thay đổi. Hàng tặng cho anh nếu anh có thể sử dụng. Tôi vui mừng đến nỗi muốn nhảy cẫng lên. Ồ, như thế thì hay quá, tôi đáp, và mọi việc diễn ra thật tuyệt vời. Sau hàng ngàn bước chuẩn bị, tôi đã thuê một toán thợ đến tháo dỡ kho thóc trong cơn bão tuyết, mà sau này tôi mới biết đó là cơn bão tuyết tồi tệ nhất trong lịch sử bang Ohio. Kho thóc 2 tầng, 4 gian, được chuyển từ miền Đông Bắc về miền Nam với thời tiết ấm áp hơn của bang Texas. Khi chiếc xe tải tới nơi, tôi cùng 2 cậu con trai đứng ngớ người ra. Trước mắt chúng tôi là gần 22 tấn xà và cột. Tôi sẽ không bao giờ quên được cái cảm giác khi chúng tôi ra sức nâng những thanh xà bằng gỗ sồi dài hơn 12 mét mà những người thợ đã đốn và gọt đẽo cách đây 170 năm. Chúng tôi dỡ từng thanh xà xuống và chất thành từng chồng ngay ngắn. Vài tuần sau khi những thanh xà được chuyển đến, tôi quyết định sử dụng những thanh gỗ chính để xây dựng một kho thóc kiểu xưa. Vào một ngày hè cuối tuần, dưới cái nóng oi ả đặc trưng của vùng Texas, tôi mời khoảng 30 người bạn thân của mình đến để giúp dựng lại kho thóc. Khi chạm vào thành quả lao động của người khác, lòng ta bao giờ cũng dâng lên niềm tôn kính đặc biệt. Buổi chiều hôm ấy, mỗi chúng tôi đều mang một mẩu gỗ về nhà để nhắc nhở mình về công trình khéo léo của những người thợ cách đây gần 2 thế kỷ và cả thời gian mà chúng tôi đã dành cho nhau ngày hôm đó. Vài tuần sau, mẹ tôi đến thăm. Khi mẹ tôi bước vào, cậu con trai cả Matthew của tôi đang nằm vắt vẻo trên thanh xà cao nhất như một con mèo mướp to, dương mắt nhìn xung quanh. Bà quay sang bảo tôi, xem chừng việc này sẽ chẳng đi đến đâu cả. Khách hàng sẽ không lặn lội đến tận đây để gặp con đâu, rồi con sẽ sớm phá sản và mất hết tất cả cho mà xem, để xem khi đó con sẽ xoay sở như thế nào. Và rồi cuối cùng, bà cũng nói ra cái điều mà tôi biết là bà vẫn giữ trong lòng bấy lâu nay. Liv, tại sao con không thể làm một người bình thường, với một công việc bình thường và sống như mọi người khác chứ? Matthew đang nằm trên thanh xà đã nghe hết tất cả. Sau khi mẹ tôi đã ra ngoài, Matthew hỏi một câu mà tôi sẽ không bao giờ quên. Bố, làm sao bố có thể nghe những lời ấy suốt như thế? Rồi Matthew nói tiếp, bà luôn nói những lời tiêu cực với bố, và bố làm như chẳng hề nghe thấy vậy. Tôi biết tình mẫu tử cao cả hơn bất kỳ mối quan hệ nào, nhưng cũng chính vào khoảnh khắc ấy, tôi nhận ra rằng mẹ tôi không có khả năng nhìn thấy những điều tốt đẹp trong tôi, và tôi cũng đã không còn muốn lắng nghe ý kiến của bà trong mọi việc tôi làm. Và tôi đã chọn cách bỏ ngoài tai những lời phê phán của mẹ. Thay vào đó, tôi lắng nghe những người có thể nhìn thấy những triển vọng tốt đẹp trong tôi. Nếu không gặp những người có cái nhìn tích cực, chắc có lẽ tôi đã không thể tạo dựng được một cuộc sống tốt đẹp, và tôi cũng không thể trở thành tôi của ngày hôm nay. Bạn có phải là người hay chỉ trích? Hãy đánh dấu vào những biểu hiện nào dưới đây mà bạn cho rằng mình có, sau đó cộng lại và tự đánh giá bản thân theo thước đo bên dưới. 1. Tôi thường để ý những việc trái với nguyên tắc hoặc chưa đạt tiêu chuẩn. 2. Mỉa mai là phong cách trào phúng của tôi. 3. Người khác không thể đáp ứng được kỳ vọng của tôi. 4. Mọi người có vẻ không hào hứng và vui vẻ khi gặp tôi. 5. Tôi dễ bị thất vọng nếu người khác không cho tôi những thứ tôi muốn và theo cách tôi muốn. 6. Người thân thường nói tôi là kẻ hoài nghi. 7.
Tôi không phàn nàn, tôi chỉ đơn thuần nêu ra những điểm cần được sửa chữa. 8. Tôi nổi tiếng là người hay đưa ra những nhận xét bất ngờ. 9. Tôi không bao giờ cho ai điểm tối đa, bởi vì tôi luôn tìm ra điểm sai sót trong công việc của họ. 10. Tôi có thói quen để ý tật xấu của người khác theo thước đo. Bạn thấy ít khả năng có đặc điểm trên là bao nhiêu? Nhiều khả năng có đặc điểm trên là bao nhiêu? Khi bạn hay chỉ trích. Gần đây tôi gặp một người bạn có tính hay chỉ trích, phê phán người khác. Lúc ngồi ở văn phòng anh ta, tôi để ý thấy một cây bút trên bàn làm việc. Tôi với tay cầm lên, rồi lấy hết sức bẻ cong cây bút. Rồi tôi đặt xuống ngay trước mặt anh ta và bảo, đó chính là điều anh đã làm với tài năng của mình. Mỗi khi anh chế nhạo người khác, tức là anh đã hủy hoại khả năng của chính mình. Hãy giữ cây bút này để tự nhắc nhở bản thân, mà nhân tiện nói luôn, không có khoản bồi thường nào đâu nhé. Cách truyền đạt của tôi làm anh ta buồn cười, nhưng quan trọng hơn cả là anh đã nhận ra bản chất vấn đề. Những người như thế này có khả năng nhận thấy điểm cần cải thiện ở mọi người và trong mọi việc, nhưng có lẽ họ chưa biết cách trình bày vấn đề một cách khách quan và thuyết phục. Sự thật là không ai muốn bị người khác chỉ trích. Tôi tự nghĩ, thay vì tìm cách sửa chữa mọi người, sao họ không tự hoàn thiện chính bản thân họ? Từ sửa chữa có vẻ thiếu chiều sâu và hơi phiến diện, trong khi từ hoàn thiện bao hàm trách nhiệm lâu dài từ cả hai phía. Nếu bạn đang ở vị trí quản lý, thì việc khắc phục hạn chế này càng trở nên cấp bách. Các nghiên cứu gần đây đã chỉ ra rằng nguyên nhân sâu xa khiến người lao động bỏ đi là vì họ không muốn tiếp tục làm việc với ông chủ của họ nữa. Vậy thì, thay vì nhìn vào những thiếu sót của người khác, bạn hãy tập trung tìm kiếm những điểm tốt của họ. Hãy nghĩ về tài năng tiềm ẩn bên trong con người họ đang chờ cơ hội để được tỏa sáng. Có lẽ đó chính là điều danh họa thời phục hưng Michelangelo đã nghĩ đến khi ông nói, tôi nhìn thấy một thiên thần trong tảng đá và tôi đẽo bỏ những mảnh đá thừa bám xung quanh để thiên thần cất cánh. Biện pháp khắc phục. Đây là một số chỉ dẫn cơ bản mà bạn có thể áp dụng ngay để khắc phục hạn chế của mình. Các bước thực hiện sẽ được triển khai cụ thể ở chương 15. Tôi sẽ không kỳ vọng quá nhiều ở mọi người nữa. Kỳ vọng cao mà tôi dành cho người khác có thể tạo cho họ cảm nhận rằng tôi rất khó tính. Tôi quá khắt khe với một ai đấy, tôi sẽ xin lỗi. Thậm chí dù tôi có cho rằng người đó quá đa cảm, tôi sẽ chọn 3 người và hỏi họ, các yêu cầu của tôi có khó đạt hay không? Và nếu họ nói có thì tôi sẽ xin lỗi và trấn an họ. Để hạn chế thói hay phàn nàn, tôi sẽ cố gắng trải qua cả một ngày mà không đưa ra bất kỳ lời bình luận nào. Bất luận là đối với một thành viên trong gia đình, một người bạn, đồng nghiệp hay nhân viên ở cửa hàng thức ăn nhanh, tôi sẽ không nói với họ bất cứ lời lẽ tiêu cực nào. Thay vào đấy, tôi sẽ suy nghĩ tại sao họ lại cảm nhận hay hành động theo cách của họ. Hơn nữa, tôi sẽ bắt đầu tập trung nhiều hơn vào những mặt tích cực ở mọi người, ở các tình huống và ý tưởng. Tôi sẽ không đưa ra những lời nhận xét quá khắt khe. Thay vì làm người chuyên đưa ra những lời nhận xét thẳng thắn, tôi sẽ sẵn lòng chỉ cho mọi người biết những người có thể đưa ra lời nhận xét như thế. Nếu không thì mọi người sẽ lại cho rằng tôi là một kẻ hay chỉ trích. Tôi cũng sẽ cố gắng kiên nhẫn để nhận ra rằng không phải lúc nào mình cũng đúng. Vì vậy, việc tạm thời kìm giữ quan điểm của mình là rất đáng làm. Tôi sẽ bắt đầu quan sát ngôn ngữ cơ thể của mình kỹ càng hơn. Tôi sẽ diễn cảm hơn và tích cực hơn trong giọng nói và những lời bình phẩm của mình, mà không khoanh tay trước ngực hay nhíu mày. Nụ cười chẳng bao giờ làm tổn thương ai. Tôi sẽ không đề cập đến những vấn đề tế nhị của người khác và không mỉa mai ai nữa. Việc đó thực ra chẳng hài hước tí nào, và mọi người ít khi nói cho tôi biết liệu họ có cảm thấy bị xúc phạm hay tổn thương gì không. Tác động đến người hay chỉ trích. Người hay chỉ trích cũng có những ưu điểm như sáng suốt, kỳ vọng cao, khả năng quan sát tinh tường để nhìn thấy những thiếu sót cần sửa chữa. Vì vậy, bạn hãy sáng suốt nhìn nhận và luôn tác động đến những mặt tích cực của họ. Trước những lời phê phán của một người hay chỉ trích, bạn hãy trả lời theo cách tán thành và khẳng định quan điểm của họ theo kiểu, tôi hiểu anh dè dặt và có thể nhìn thấy một vài chi tiết chưa hoàn hảo. Điều đó quả là sáng suốt, thật là một nhận xét giá trị. Đúng là chúng tôi nên đánh giá cao những mối bận tâm ấy, và tôi rất hiểu quan điểm của anh, chỉ là tôi đang cố gắng sâu chuỗi mọi sự việc lại với nhau, vân vân.
Nếu bạn cảm thấy mình đang bị một người có tiếng là khắc nghiệt làm khó dễ, hãy cố gắng tỏ ra bình tĩnh, bởi vì đó chỉ là những nhận xét hoàn toàn mang tính chủ quan của riêng họ. Hãy thẳng thắn trình bày quan điểm của mình. Tôi cảm thấy hơi bối rối, vì vậy tôi sẽ rất cảm kích nếu bên cạnh đó anh, chị có thể chỉ ra cả những điểm tích cực trong công việc của tôi. Thái quá hoặc hà khắc như nhóm người hay chỉ trích mà chúng ta vừa bàn đến ở phần trước. Nhưng lớp học của cô là một nơi rất khô khan, buồn tẻ. Cô không bao giờ chấp nhận những lời biện hộ và không muốn tỏ ra quá thân thiện với bất kỳ học sinh nào, bởi vì cô tin rằng các học sinh của cô sẽ lợi dụng những cơ hội như thế và chúng sẽ được đằng chân lân đằng đầu. Học sinh của cô luôn nộp bài đúng hạn, không bao giờ bị mời lên văn phòng và đạt được điểm số cao trong các kỳ thi quốc gia. Cô nhận được nhiều lời khen tặng từ hiệu trưởng, các bậc phụ huynh, giáo viên và thậm chí là từ một vài học sinh. Cô nói với tôi rằng tất cả những dấu hiệu đó chứng tỏ cô đã hành động đúng. Mặc dù Karen rất giỏi về chuyên môn sư phạm, nhưng cô lại không giỏi thiết lập các mối quan hệ xã hội. Kết quả là không chỉ cô trở nên xa cách với học trò của mình, mà cô cũng không tạo ra được môi trường phù hợp để các học trò của mình có thể giao tiếp thân tình. Thật vậy, lớp học của cô luôn thiếu vắng một điều gì đó, thứ có thể gắn kết mọi người lại với nhau. Chương trình đào tạo của chúng tôi đã giúp cô thấy được những hạn chế cá nhân đang kìm hãm cô. Sau khóa học, cô tích cực cải thiện mối quan hệ với các học sinh của mình. Cô không còn dè dặt mỗi khi cần khen ngợi các em nữa, mà thường xuyên đưa ra những nhận xét mang tính khích lệ, đồng thời gần gũi với học sinh hơn trước. Karen nói, nhờ những gì tôi học được, tôi đã có thể kết nối với các học sinh của mình tốt hơn và có thể làm gương cho các em về những hành vi ứng xử tình cảm lành mạnh. Tôi đã học cách được để thực sự ở bên cạnh các em. Đến cuối năm học đó, Karen đã làm các học sinh sửng sốt khi cô lần đầu tiên bắt tay từng em một với thái độ dịu dàng và nói rằng cô sẽ rất nhớ các em. Tình yêu thương của Karen đã trở thành động lực để cô sẵn sàng thay đổi những tính cách cản trở cô thực hiện vai trò của mình. Sự thay đổi này đã tạo ra những hiệu quả tích cực đối với sự nghiệp giảng dạy của cô, điều mà chính cô cũng không ngờ đến. Bay trong băng giá. Trong trường hợp như Karen không phải là hiếm. Công ty của tôi là tổ chức đào tạo giáo viên lớn nhất ở khu vực Bắc Mỹ, và tôi đã nhiều lần nghe các thầy cô bàn về vấn đề này, rằng các thầy cô giáo chỉ mỉm cười vào dịp Giáng sinh mà thôi, hoặc anh không phải là bạn của học sinh, anh là thầy của chúng. Thế nên chẳng có gì đáng kinh ngạc khi nhiều học sinh ngày nay không muốn đi học. Có đứa trẻ nào lại muốn ở cạnh những người không quan tâm đến chúng và không vui vẻ khi gặp chúng? Thật đáng mừng là đa số các giáo viên không phải những người như thế. Tôi sử dụng ví dụ của Karen Hát vì hai lý do. Thứ nhất, giờ cô ấy đã tham gia vào đội ngũ nhân viên của chúng tôi và cô hợp tác rất tốt với các giáo viên khác. Thứ hai, tôi muốn nhấn mạnh rằng tính cách lạnh lùng có thể là do chịu ảnh hưởng từ môi trường công việc hơn là do bản chất cá nhân. Tuy nhiên, những người thiếu tình cảm là một nhóm khác biệt hoàn toàn. Họ không kết nối được với những người khác và nhìn chung, họ không cảm thấy có nhu cầu quan tâm đến cảm xúc hoặc hoàn cảnh của người khác. Ở đây tôi không nói đến tính cả thẹn, vì đó là một hạn chế khác. Tôi đang mô tả những người cảm nhận được rất ít nhu cầu kết nối với những người khác trong cộng đồng, nhưng người cả đời chỉ quan tâm đến công việc chứ không để ý đến con người. Họ có thể là những bậc phụ huynh xa cách hay đòi hỏi và những ông chủ nghiêm khắc lạnh lùng. Bạn có thể nhìn thấy rất nhiều người như thế ở nơi làm việc. Văn hóa công sở là một đề tài khá thú vị. Một số công ty như hãng hàng không Southwest Airlines đánh giá cao công việc xây dựng các mối quan hệ thân thiện tại nơi làm việc. Ngay từ ban đầu, Southwest đã chủ trương xây dựng một môi trường làm việc dựa trên mối quan hệ tình cảm, tương trợ lẫn nhau, và họ đã chứng minh được rằng việc quan tâm đến yếu tố con người là một chiến lược kinh doanh hiệu quả. Ngay từ lần đầu tiên sử dụng dịch vụ của hãng này, tôi đã hết sức ấn tượng với phong cách làm việc nhóm của họ. Các phi công thậm chí còn hỗ trợ đội ngũ tiếp viên nhanh chóng dọn dẹp các khoang máy bay để sẵn sàng đón tiếp hành khách. Tôi cũng nhớ một hãng hàng không khác có chi nhánh tại sân bay nhỏ ở thị trấn của tôi. Lúc tôi chuẩn bị bay đến một thành phố lớn, tôi thấy cơ trưởng của phi hành đoàn đang đứng cạnh quầy làm thủ tục. Một nhân viên mặt đất hỏi cơ trưởng liệu máy bay đã sẵn sàng để cho hành khách lên chưa.
Lập tức, ông ta ném về cô gái một cái nhìn gay gắt. Anh ta vừa chỉ vào phù hiệu trên tay áo mình, vừa gằn giọng. Trông tôi có vẻ giống một người phải trả lời câu hỏi ấy lắm hả? Đừng hỏi tôi những điều mà đáng ra cô phải biết. Nói rồi, ông ta bỏ đi. Tất cả các hành khách đang xếp hàng để chuẩn bị lên máy bay đều nghe thấy những lời ông nói và cảm thấy hết sức thông cảm với cô nhân viên. Khi thấy cô đang cố gắng cầm nước mắt, tôi nghĩ rằng chẳng còn ai trong chúng tôi muốn lên chuyến bay ấy nữa. Bữa tiệc dành cho William Mike Steele, một nhà lãnh đạo doanh nghiệp có dáng đường bệ, đáp máy bay gặp tôi vì chuyện của Eargate, công ty có trụ sở ở Texas của anh. Tôi có cảm tình với anh ngay từ buổi đầu gặp gỡ. Mai biết rõ những việc anh đang làm và những điều anh muốn. Anh muốn công ty của mình trở thành công ty tốt nhất và anh cảm thấy mình có thể làm được điều đó. Khi chúng tôi bàn luận về các hạn chế cá nhân, Mai nhanh chóng nhận ra là anh có vài hạn chế. Thật ra, anh có một loạt hạn chế cần khắc phục. Mai cũng có một nhân viên rất thông minh và anh muốn nhân viên này cũng phát huy được tiềm năng của mình. Vì thế, chúng tôi bắt đầu chương trình khắc phục hạn chế cá nhân dành cho cả hai người. Người thân cận thứ hai và cũng là giám đốc tài chính tại Airgate là một chàng trai trẻ tên là Hal Williams. Anh ta sáng láng và chăm chỉ, đeo cặp kính dày cộm và đầu óc lúc nào cũng đầy những con số. Anh luôn rạch ròi trong các quy định và luật lệ, ngay cả đối với điều luật bất thành văn. Hal đã đầu tư khá nhiều cho sự nghiệp cá nhân của anh, nhưng anh có một số hạn chế cá nhân nghiêm trọng và những hạn chế này bắt đầu kìm hãm đà thăng tiến của anh. Rồi Mike, sếp của Hal, được mời làm chủ tịch của nhóm công ty ở trụ sở của công ty mẹ tại Dallas. Đây là một bước tiến lớn trong sự nghiệp và nó đã giúp Mike đạt được những mục tiêu đề ra khi anh bắt đầu quy trình khắc phục hạn chế cá nhân của chúng tôi. Điều này cũng có nghĩa là Hal sẽ trở thành chủ tịch của Airgate thay cho vị trí của Mike trước đây. Mọi người tổ chức một bữa tiệc khá ồn ào để chúc mừng Mike được thăng chức, nhưng rất ít người chia vui cùng Hal. Hạn chế cá nhân lớn nhất của anh chính là thái độ thiếu tình cảm và ít quan tâm đến đồng nghiệp. Anh chỉ tham gia vào những việc quan trọng đối với bản thân và hoàn toàn lãnh đạm trước những việc quan trọng đối với mọi người. Ngay trong tuần lễ ấy, Hal gọi điện cho tôi để trao đổi về cảm giác lúc bấy giờ của anh. Philip, anh biết không, tôi rất hào hứng với công việc mới của mình, anh nói, nhưng chẳng ai muốn tôi tiếp tục làm việc ở đây cả. Không lẽ tôi là người khó ưa đến thế sao? Vâng, đúng thế đấy. Tôi trả lời và qua điện thoại, tôi vẫn có thể cảm thấy sự tổn thương của Hal. Tôi nói tiếp, nhưng anh có thể thay đổi điều đó Hal ạ. Anh có khả năng và giờ anh đã có động lực để thực hiện những thay đổi cần thiết. Chúng tôi thống nhất rằng mục tiêu của chúng tôi sẽ là một bữa tiệc. Không phải bữa tiệc mà chúng tôi sẽ tổ chức cho anh, mà là một bữa tiệc chúng tôi sẽ tổ chức mỗi ngày cho các nhân viên của anh. Hal tự hứa sẽ cởi mở hơn và quan tâm hơn đối với mọi người xung quanh. Mục tiêu cụ thể của anh là làm tất cả những gì có thể để động viên tập thể nhân viên của mình, đồng thời tạo điều kiện cho họ thăng tiến, giành được các khoản tiền thưởng xứng đáng, cũng như nắm bắt được các cơ hội phát triển. Thay vì chỉ biết lo cho sự nghiệp của mình, từ giờ anh sẽ học cách chăm lo cho sự nghiệp của những người xung quanh. Hal cũng có cam kết tương tự với gia đình. Anh sẽ quan tâm đến vợ anh nhiều hơn và anh sẽ khen ngợi các cậu con trai vì những việc tốt mà chúng làm được. Anh đang thi hành một sứ mệnh lớn lao là sự phát triển cá nhân anh. Sau đó tôi có dịp đến thăm Hal. Lúc này anh đã làm giám đốc tài chính toàn cầu của Airgate và làm việc bên cạnh phòng của Mel Steele và chủ tịch hội đồng quản trị. Những người làm việc trực tiếp dưới quyền Hal ở Austin cũng đến Dallas cùng anh. Anh sống tình cảm hơn và khi anh được thăng chức giám đốc tài chính toàn cầu, họ đã tổ chức một bữa tiệc ăn mừng cho anh bởi vì anh đã học được cách chúc mừng cho thành công của họ. Giờ đây, Hal là người hoạt bát hơn, thân thiện hơn và chu đáo hơn nhiều so với những gì mà anh có thể tưởng tượng. Cũng nhờ vậy mà cuộc sống của anh giàu có hơn. Người giàu tình cảm không nhất thiết phải là người dịu dàng hay ủy mị, mà là người quan tâm đến người khác và biết cách thể hiện điều đó. Bạn có phải là người lạnh lùng không? Hãy đánh dấu vào những biểu hiện nào dưới đây mà bạn cho rằng mình có, sau đó cộng lại và tự đánh giá bản thân mình theo thước đo. 1. Mọi người nên tự giải quyết các vấn đề của họ. 2. Tôi thường lưu các cuộc gọi
và nếu tôi cảm thấy vấn đề nào là đủ quan trọng, tôi có thể gọi lại sau. 3. Người khác thường cho rằng tôi là người lạnh lùng. 4. Nói chung, tôi không hay khen ngợi mọi người. 5. Tôi thường khép kín đối với những người mà tôi không thấy thoải mái khi ở gần. 6. Việc thể hiện sự quan tâm khiến tôi thấy ngượng nghịu, lúng túng, thậm chí cả với những người thân thiết. 7. Tôi ít khi chịu suy nghĩ về những điều tôi có thể làm cho người khác. 8. Tôi không thường chào hỏi người khác, đặc biệt là người lạ. 9. Mọi người cũng thường hỏi tôi rằng tôi đang nghĩ gì, bởi vì tôi là người rất khó đoán. 10. Việc làm người khác hài lòng với bản thân họ không phải là trách nhiệm của tôi. Thước đo có chỉ số từ 0 đến 10. Bạn hãy xem mình là người ít khả năng có các đặc điểm trên, hay là nhiều khả năng có các đặc điểm trên. Khi bạn quá lạnh lùng, một câu nói của nhà hài kịch vĩ đại người Pháp Molière có thể lột tả được bản chất của việc này. Chúng ta không chỉ có trách nhiệm với việc mình làm, mà còn có trách nhiệm với những việc mình không làm. Gần đây, một người bạn của tôi thú nhận rằng anh ta cảm thấy rất cô đơn. Anh bảo rằng tận trong đáy lòng mình, anh rất quan tâm đến mọi người, nhưng anh không hề nói với họ điều đó và cũng không thể hiện cho họ thấy anh ấy quan tâm đến họ mức nào. Khuynh hướng lạnh nhạt được thể hiện rõ nhất khi bạn tiếp xúc với những người ít thân mến. Chúng ta thể hiện các cử chỉ tình cảm với những người gần gũi bởi vì chúng ta cảm thấy an toàn khi ở bên cạnh họ. Trái lại, chúng ta tỏ ra thờ ơ hoặc nghiêm nghị với những người mà chúng ta chưa biết rõ. Biện pháp đề ra ở đây là hãy cố gắng thể hiện sự quan tâm, nhiệt tình với nhiều người hơn. Sự kết nối về mặt tình cảm là một khái niệm mà chúng ta nên lưu tâm. Hãy lắng lòng lại và suy nghĩ một chút về hai người bạn thân thiết nhất trong cuộc đời bạn. Đó hẳn sẽ là những người có sự kết nối tình cảm chặt chẽ với bạn. Nhưng trên thực tế, bạn phải thường xuyên tiếp xúc, gặp gỡ và dành thời gian cho rất nhiều người khác. Mối quan hệ của bạn không chỉ gói gọn trong những người bạn thân thiết đó. Vì thế, hãy học cách nắm bắt cảm xúc của mọi người xung quanh bạn. Hãy đầu tư vào tài khoản cảm xúc của họ nhằm tạo mối quan hệ lâu dài, để cả hai cùng giúp đỡ nhau vượt qua những cơn giông tố trong đời. Biện pháp khắc phục. Đây là một số chỉ dẫn cơ bản mà bạn có thể áp dụng ngay để khắc phục hạn chế của mình. Các bước thực hiện sẽ được triển khai cụ thể ở chương 15. Mỗi ngày trước khi đi ngủ, tôi sẽ phải hoàn tất ít nhất một trong những điều sau. 1. Gửi một lá thư mang tính khích lệ. 2. Gọi điện để trấn an một ai đó. Hoặc 3. Khen ngợi một người nào đó. Việc này sẽ giúp tôi gây dựng tài khoản cảm xúc với những người khác. Tôi sẽ bắt đầu thể hiện sự quan tâm đối với mọi người mà tôi gặp họ. Tôi sẽ ngưng việc mình đang làm để chào hỏi họ một cách chân tình. Trong trường hợp đang bận việc, tôi vẫn có thể dành ra vài phút để trò chuyện với họ. Sau đó tôi sẽ xin phép cáo lui một cách lịch sự để trở về với nhiệm vụ của mình. Tôi sẽ bắt đầu tìm hiểu nhiều hơn về đặc điểm tính cách, tính tình, đời sống của những người đang sống và làm việc quanh tôi bằng cách hỏi han vài câu, chẳng hạn: gia đình anh dạo này thế nào? Hoặc gần đây anh đang bận tâm điều gì thế? Đồng thời, tôi cũng sẽ tạo điều kiện cho họ tiếp xúc với con người thật của tôi. Tác động đến người lạnh lùng. Người lạnh lùng cũng có những ưu điểm như không bị vướng mắc với những cảm xúc không cần thiết và không để các mối quan hệ lấn át các ưu tiên khác. Vì vậy, bạn hãy sáng suốt nhìn nhận và luôn tác động đến những mặt tích cực của họ. Nếu bạn không thể bắt kịp khía cạnh ấm áp, nhiệt thành của những người bạn yêu mến lộ diện, thì thay vì chờ đợi và hy vọng, bạn nên đưa ra những câu hỏi cụ thể như: anh có thích cách tôi bộc lộ sự quan tâm đối với mọi người không? Hoặc: tôi chưa hiểu con người thật của anh có thể cho tôi biết anh muốn thể hiện bản thân thế nào không? Hãy đặt ra những mục tiêu thực tế, bởi vì mẫu người này có thể sẽ không dễ dàng thay đổi hành vi của họ. Bởi vì những người lạnh lùng rất rõ ràng và cứng rắn, nên bạn có thể trao đổi thẳng thắn với họ. Nếu bạn cần sự hợp tác của họ, hãy cho họ biết họ cần làm gì, và hãy trình bày càng cụ thể càng tốt. Nếu họ vẫn chưa thể hiện mức độ tình cảm như bạn mong muốn, đừng ngại đặt ra yêu cầu cụ thể hơn. Thậm chí bạn có thể chỉ ra cho họ biết họ phải làm gì. Hãy giúp họ hiểu rằng việc thể hiện tình cảm với mọi người xung quanh sẽ hỗ trợ cho các mối quan hệ, cũng như giúp tăng năng suất làm việc của họ.
Rất có thể họ sẽ phản ứng bằng cách cho rằng bạn là người thiếu thốn tình cảm nên mới cần lấy lòng mọi người. Khi đó hãy trả lời rằng vấn đề không phải là ở bạn, mà vấn đề là họ nên cởi mở đón nhận các quan điểm khác. Cuối cùng, đừng mất tinh thần khi họ không đáp ứng được kỳ vọng của bạn, vì những người lạnh lùng thường không có nhu cầu thể hiện tình cảm với người khác. Vì thế, bạn hãy kiên nhẫn trong quá trình giúp họ hoàn thiện bản thân. Quý thính giả thân mến, vừa rồi ở chương 9 này, tác giả đã giúp chúng ta nhận ra hạn chế số 5, đó là sự lạnh lùng. Đồng thời cũng ở chương 9 này, tác giả đã chỉ ra cho chúng ta những biện pháp khắc phục những hạn chế đó. Hãy đừng chần chừ vận dụng những biện pháp khắc phục mà tác giả đã chỉ ra ở đây nếu như bạn có những hạn chế này nhé. Kho Sách Nói xin chân thành cảm ơn sự chú ý lắng nghe của quý thính giả. Xin mời quý thính giả tiếp tục đến với chương 10 của cuốn sách. Quý thính giả đang nghe quyển sách Mặt Trái Lấp Đầy Gốc Huyết. Quyển sách này do công ty Vùng Đất Máy Tính tài trợ với mong muốn tạo cảm hứng để bạn, những người nghe quyển sách này, có thể khám phá những hạn chế cá nhân đang kìm hãm bạn đạt được những gì mình khao khát, đồng thời chỉ cho bạn cách vượt qua những trở ngại này để thể hiện hết năng lực của mình như vô số những người thành đạt khác trên thế giới đã làm. Hãy thay đổi ngay từ bây giờ. Hãy bắt đầu từ chính bạn và hãy để cuộc đời bạn bước sang trang mới. Trân trọng cảm ơn.